太虚古龙族，一个魔兽王者家族，灵魂力量耗尽，无法继续。萧炎临危请命，独人使尽浑身解数，牵制住在场的魂殿斗尊死敌陈天南，却盯上了他。 Lúc này, ngay khi một đám hộ pháp hồn điện đang đi tuần tra thì bất ngờ không gian xung quanh chúng được một đóng băng và sụp đổ. Chẳng biết công kích từ đâu xuất hiện, một đám lính canh đã đột ngột ngã xuống, thậm chí ngay cả hét lên, bọn chúng cũng không kịp. Phải hồi lâu sau mới có một tên nhìn thấy dấu vết của Tiêu Viêm và Dược Lão, đáng tiếc chưa kịp báo tin, bọn họ đã liền bị lấy mạng. Chẳng mấy chốc, nơi đây xác mấy tên hồn điện đã nằm la liệt. Phải rất lâu sau, Tiêu Viêm cùng Dược Lão mới hiện ra chân thân. Nhìn thấy hư ảnh của hai thầy trò, đám người hồn điện lập tức xôn xao. Không chậm trễ, hàng trăm bóng ảnh hộ pháp đã liền xuất hiện vây kín nơi này. Đứng ở giữa trung tâm, một tên lớn tiếng quát: hai kẻ vừa tới là ai? Dám dương oai ở hồn điện, chán sống rồi sao? Các thiên tôn, bắt chúng lại cho ta! Dứt lời, ngay khi tên cầm đầu phát động, hàng trăm bóng đen quỷ dị đã lập tức phóng người về phía Dược Lão và Tiêu Viêm tấn công. Đối diện kẻ địch lao tới, Dược Lão và Tiêu Viêm cũng đồng thời động thân. Đầu tiên là Tiêu Viêm, thân hình anh ấy như tia chớp. Chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã như thiểm điện kết liễu từng tên hộ pháp, khiến mấy tên kia chỉ biết ú ớ, xác bọn chúng rơi như dạ. Giờ khắc đó, chỉ thấy không gian lóe lên từng tia sáng như lôi điện mà thôi. Mỗi đòn công kích của Tiêu Viêm phóng ra, mấy tên nhãn nhiếp của hồn điện cũng lập tức bỏ mạng tại chỗ, cảnh tượng là vô cùng kinh khủng. Gần đó, Dược Lão cũng không kém cạnh chút nào, chỉ thấy vừa khi ra tay, thân hình ông đã như một bóng ảo lướt đi. Mỗi khi ông lướt qua, chỉ thấy mấy tên hồn điện hét thảm rồi rơi xuống, thậm chí sau các đó còn chẳng ai nhìn thấy thủ pháp của ông. Tuy nhiên, đám người hồn điện này lại càng ngày càng đông, bọn chúng cứ như âm hồn bất tán bay kín trời vây lấy hai thầy trò Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm thân hình lập tức phóng lên trời cao, sau đó theo bàn tay anh ấy khẽ động, hỏa diễm lập tức được ngưng tụ. Chỉ vẫy nhẹ tay, hỏa diễm lập tức hóa thành một quả cầu lửa khổng lồ lơ lửng giữa không trung, vây kín cả đất trời, làm đám người hồn điện kinh hãi. Giờ khắc ấy, nhìn quả cầu lửa khổng lồ lơ lửng kia, đám người hồn điện thậm chí còn có tên đã phải bỏ chạy để giữ mạng. Thế nhưng, chỉ thấy trên trời cao, theo tiếng quát của Tiêu Viêm chấm dứt, theo ngón tay chỉ xuống, quả cầu khủng bố cũng từ từ tỏa ra uy áp hạ xuống hồn điện. Quả cầu nóng cháy kia đi đến đâu, mọi thứ cũng lập tức bị thiêu rụi, dù cho tất cả đám người hồn điện hợp lực cũng không thể đỡ được nó. Cuối cùng, chỉ thấy bùm một tiếng, quả cầu kinh khủng khiếp bạo phát gần như xóa sổ nơi này, mọi thứ chìm trong biển lửa. Nhất thời, hồn điện lập tức rơi vào hỗn loạn, tất cả đang nháo nhào chạy trốn. Thế nhưng đúng lúc đó, trong đám người đang tẩu thoát, Tiêu Viêm lại thấy một bóng dáng quen thuộc. Nhìn hắn, Nam Chính khẽ thở một nụ cười kinh bỉ. Ngay sau đó, anh ấy phóng người đuổi theo Mộ Cốt, thấy Tiêu Viêm sau lưng mình, Mộ Cốt sợ hãi lắp bắp hỏi: Đấu Thánh, người đã tiến vào đấu thánh rồi sao? Nhiều năm không gặp, ta thấy rất tiếc, dù sao Hải Tâm Diệm cũng là dị hỏa, lưu lại cho hạng người như ngươi thì cũng chỉ phí phạm của trời. Lời vừa dứt, Tiêu Viêm liền thuấn di chặn đầu Mộ Cốt và tóm lấy hắn. Không chậm trễ, anh ấy một tay nắm cổ, một tay hút lấy dị hỏa trong cơ thể hắn. Thấy vậy, phía xa một thanh âm vang lên quát: Tiêu Viêm, người dám xông vào hồn điện của ta là đã xông vào U Minh địa ngục, bỏ mạng đi. Dứt lời, một sợi xích lập tức bay về phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm khẽ liếc mắt đáp: chỉ là bán thánh mà thôi, Cốt U, ngươi quá đề cao bản thân rồi. Thanh âm vừa dứt, Tiêu Viêm một tay đánh bay sợi xích, đồng thời bàn tay lại tiếp tục vung lên, hút lấy hải tâm diễm trong cơ thể Mộ Cốt. Giờ khắc đó, chỉ thấy lão gia hỏa Mộ Cốt la hét thảm thiết vô cùng. Tuy vậy, mặc cho tinh kia đau đớn, Tiêu Viêm vẫn không dừng lại. Đến đây, thấy không còn ai cứu được mình, mất đi dị hỏa và bị trọng thương, Mộ Cốt lão nhân cố gắng thốt lên nói: Tiêu Viêm, lão phu liều mạng với ngươi. Dứt lời, Mộ Cốt ngưng tụ năng lượng để tự bảo, nhưng Tiêu Viêm lạnh lùng phất tay, lão già kia liền trở về với cát bụi. Tiếp theo không chút ngại ngần, anh ấy thản nhiên thu lấy hải tâm diễm mà không do dự. Thế nhưng cũng ngay lập tức, Cốt U thánh giả hiện thân, lão ta nhìn Tiêu Viêm quát: Tiêu Viêm, hôm nay nơi đây sẽ là chỗ chôn thay cho ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm xoay người cười nhẹ nói: thật có lỗi, hôm nay ta đã tính sẽ huyết tẩy nơi này rồi. Thanh âm vừa dứt, Tiêu Viêm đã liền vung thủ chảo chộp về phía Cốt U, chỉ trong nháy mắt, hai người đã liền lao vào giao chiến. Giữa không trung, Cốt U liên tục bị Tiêu Viêm công kích, làm lão ta phải chống đỡ hết sức vất vả, thậm chí là bỏ chạy. Mỗi lần Tiêu Viêm đập trúng người lão, kinh khí lại ầm ầm bạo phát, không gian giờ khắc đó cũng rách ra từng mảng. Tuy nhiên, Tiêu Viêm chỉ vờn hắn mà thôi, vừa dồn ép tên kia, thanh âm anh ấy vừa vang lên nói: cái vị gọi là đại thiên tôn kia, đừng trốn trốn tránh tránh làm gì, Tiêu Viêm ta hôm nay sẽ huyết tẩy nơi này. Thanh âm vừa dứt, thủ chảo của Tiêu Viêm cũng lập tức chộp về phía Cốt U, một kết liễu lão ta. Thế nhưng đúng vào lúc đó, giữa hai người đột nhiên xuất hiện một khe hở, từ trong đó công kích đã liền phóng ra, suýt chút nữa đã trúng Tiêu Viêm. Ngay sau đó, từ trong đại điện, một luồng khói đen quỷ dị chậm chậm tiến ra bên ngoài, đồng thời một thanh âm vang lên nói: khẩu khí thật lớn, ngươi cho rằng đạt đến cấp độ đấu thánh là có thể muốn gì làm đấy à? Hồn tộc ta muốn trừ khử ngươi chỉ là một cái phất tay mà thôi.
Dứt lời, bên trong đám khói đen một thân hình quỷ dị hiện ra, sau đó thân ảnh người kia mang theo khí tức âm trầm lạnh lẽo cổ xưa, đứng trước mắt mọi người. Nhìn thấy kẻ này, Tiêu Viêm và Dược Lão cũng phải đồng thời xoay người, cả hai đều cảm nhận được uy áp khủng bố của đối thủ. Lấy lại bình tĩnh, Tiêu Viêm lộ ra sát ý quát: "Hồn điện Đại Thiên Tôn trong truyền thuyết, ngươi cuối cùng cũng lòi mặt chuột ra rồi." "Tiêu Viêm, không ngờ ngươi dám đến đây, vốn ta định để cho ngươi sống lâu thêm chút nữa, nhưng ngươi đã tự tìm đến cửa thì lão phu cũng thành toàn." Đáp lại, Tiêu Viêm chỉ cười nhẹ nói: "Ai thu thập ai thì còn chưa biết." Thấy thế, Cốt U gầm lên quát: "Đại ca, cần gì nói nhảm với tiểu bối này, lấy mạng hắn đi, sau đó thu lấy linh hồn hắn." "Cốt U lão quỷ, người mới là người nói nhảm nhiều đấy, người có gan thử chiêu với ta không?" Thanh âm kia vừa dứt, Dược Lão đã liền lao về phía hắn. Ngay lập tức, cuộc chiến giữa hai người diễn ra, chỉ trong nháy mắt, cả hai đã như tia chớp va chạm vào nhau hết sức quyết liệt, từng luồng kinh khí mạnh mẽ không ngừng bắn ra. Vừa chiến, hai người cũng vừa đấu khẩu hết sức gay gắt, không bên nào chịu thua bên nào. Còn Tiêu Viêm và Đại Thiên Tôn, sau một hồi nhìn nhau, Đại Thiên Tôn nghiêm mặt lại, sau đó hắn ta liền kết ấn. Ngay lập tức, vô số bạch cốt sắc nhọn hiện ra từ hư không, phóng tới tấp về phía Tiêu Viêm như mưa rào. Thấy vậy, Tiêu Viêm chỉ cười nhạt nói: "Cho đùa." Dứt lời, anh ấy vẫy nhẹ tay áo, một luồng hỏa diễm cực nóng bùng phát, thiêu rụi toàn bộ đám xương cốt trong nháy mắt. Thế nhưng, ngay khi gai xương vừa tan, giọng nói lạnh lẽo của Đại Thiên Tôn lại vang lên: "Cốt Hoàng Liệt Thiên!" Một thanh cốt đao khổng lồ quỷ dị xé toạc không gian ngay trên đỉnh đầu Tiêu Viêm và bổ xuống, đi kèm với nhát đao là một luồng ba động năng lượng lạ lùng nhắm thẳng vào linh hồn anh. Thấy thế, Tiêu Viêm nhận ra ngay đây là linh hồn công kích. Không hề nao núng, Tiêu Viêm tung ra một quyền đơn giản nhưng chứa đựng sức mạnh linh hồn thâm hậu. Anh ấy quát: "Vỡ!" Thanh âm vừa dứt, quyền phong vô hình đã liền đập tan luồng ba động phía sau cốt đao. Thấy đòn công kích linh hồn bị vô hiệu hóa, Đại Thiên Tôn vọt lên không trung, dùng hấp vụ tạo thành một bàn tay khổng lồ nắm lấy chuôi cốt đao dài trăm trượng, dồn lực chém xuống đầu đối thủ. Tiêu Viêm lùi lại, nhấn tay vào hư không, điều khiển gần trăm cột nham thạch từ lòng đất phun trào lên để chặn đứng lưỡi đao. Đến đây, Đại Thiên Tôn gần giọng hừ nhẹ. Tiếp theo, lão xoay đao, đánh nát các cột nham thạch và áp chế cả hỏa năng dưới lòng đất. Sau đó lão tự tin tuyên bố nói: "Tiêu Viêm, cốt đao của lão phu chính là xương đầu của hơn vạn con người luyện nên, người nếm thử đi." Nghe vậy Tiêu Viêm đáp: "Bàng môn tà đạo, người tự tin vào thanh đao rách kia như vậy thì ta sẽ xé phá nát nó cho ngươi xem." Dứt lời, lập tức 5 loại dị hỏa xuất hiện quanh Tiêu Viêm, chớp mắt nó đã biến hóa thành 5 linh thú khổng lồ, hợp thành một đại trận hỏa diễm. Tiếp theo, 5 loại hỏa linh này nhanh chóng dung hợp, tạo ra một bánh xe lửa có đường kính hơn trăm trượng xoay tròn dưới đất trời. Như cảnh tượng đó, Đại Thiên Tôn hét lên quát: "Cuồng vọng!" Nói rồi lão thúc giục khắc khí và linh hồn thê lương vào cốt đao, khiến lưỡi đao chuyển sang màu đỏ sẫm như máu. Sau đó lão giơ cao đao và tung chiêu quyết định quát: "Hồn diệt chạm!" Dứt lời, cốt đao chém xuống với sức mạnh làm xuất hiện một khe rãnh dài nghìn trượng trên mặt đất. Thấy thế, Tiêu Viêm bình tĩnh thay đổi thủ ấn hô lớn: "Chuyển!" Bánh xe lửa khổng lồ lao đi như chớp giật, trực diện đâm sầm vào thanh cốt đao. Một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, bạo năng lượng quét sạch mọi thứ, khiến tòa đại điện đen tuyền hoàn toàn sụp đổ trong dư chấn kinh hoàng. Và liệu rằng tiếp theo ai sẽ là người bỏ mạng? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 186 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.